Hôm nay, chúng ta sẽ đi tìm hiểu sự thật thú vị về dầu mỏ, thứ nhiên liệu không thể thiếu trong cuộc sống. Bạn sử dụng hàng ngày nhưng có những sự thật về chúng mà bạn chưa biết, có thể làm bạn bất ngờ đấy. 1. Sự hình thành của dầu mỏ. Người ta tin rằng dầu được hình thành từ các sinh vật đã tuyệt chủng. Chỉ có điều đây không phải là voi, mammoth hay khủng long, đó là sinh vật phù du biển, và một tỷ lệ lớn không phải là sinh vật phù du có nguồn gốc động vật, mà có nguồn gốc thực vật. 2. Cách khai thác dầu mỏ. Muốn khai thác dầu, người ta khoan những lỗ khoan gọi là giếng dầu. Khi khoan trúng lớp dầu lỏng, thông thường dầu sẽ tự phun lên do áp suất cao. Khi lượng dầu giảm thì áp suất cũng giảm đi, người ta phải dùng bơm hút dầu lên hoặc bơm nước hay khí xuống để duy trì áp suất cần thiết. Một số nước có phần lớn các giếng dầu nằm trên đất liền và tương đối nông như Mỹ, Nga, khu vực Trung Đông. Tuy nhiên tại nhiều khu vực khác các giếng dầu được khoan và khai thác ngoài biển kéo theo chi phí khá cao. 3. Nơi khai thác dầu đầu tiên. Người ta tin rằng người Trung Quốc là người đầu tiên khoan giếng dầu. Sự kiện này được đề cập vào năm 347, chất được gọi là dầu núi. Ống tre được sử dụng để khoan và khai thác, độ sâu của giếng có thể vượt quá 200 mét. 4. Dầu đã được con người sử dụng trong hơn 6.000 năm. Người ta tin rằng nhân loại đã tích cực sử dụng dầu cho các nhu cầu của mình trong hơn 6.000 năm. Người Babylon cổ đại đã sử dụng một chất dầu mỏ gọi là bitum để xây dựng các tòa nhà và cũng để phủ lên bề mặt của tàu thuyền. Một chất dầu khác, hắc ím, đã được sử dụng vào thế kỷ thứ 8 như một chất kết dính khi làm đường ở Baghdad. Người Ai Cập sử dụng các loại dầu nhẹ để thắp sáng nhà của họ. Cơ sở của công thức tạo ra lửa Hy Lạp được người Byzantine sử dụng làm vũ khí súng phun lửa là dầu. 5. Vì chỉ nhờ có dầu mà cá voi mới được cứu khỏi sự diệt vong hoàn toàn. Vào thế kỷ 19, nhu cầu dầu cá voi rất lớn. Dầu cá voi được sử dụng rộng rãi trong đèn thắp sáng vì nó cháy chậm mà không tạo ra khói và mùi hôi. Ngoài ra, dầu cá voi được sử dụng để làm nến, làm chất bôi trơn cho các chuyển động của đồng hồ, làm lớp phủ bảo vệ trong các bức ảnh ban đầu và là một yếu tố không thể thiếu trong sản xuất các loại thuốc, xà phòng và mỹ phẩm. Do nhu cầu tăng cao, nạn săn bắt cá voi vào giữa thế kỷ 19 đã dẫn đến sự tuyệt chủng gần như hoàn toàn của những loài động vật này. Nhưng nhờ dầu hỏa rẻ hơn, thu được từ quá trình lọc dầu và việc phát hiện ra cách sử dụng an toàn của nó như một nguồn thắp sáng, nhu cầu về dầu cá voi bắt đầu giảm mạnh. Ví dụ, hạm đội săn cá voi của Hoa Kỳ bao gồm 735 tàu vào năm 1846 và đến năm 1879 chỉ còn 39 chiếc. 6. Xăng đã từng cực kỳ rẻ vì nó vô dụng. Vào buổi đầu của sự phát triển của ngành công nghiệp dầu mỏ, dầu hỏa là sản phẩm mục tiêu của quá trình lọc dầu. Điều này có trước khi xe khách trở thành phương tiện giao thông phổ biến và rộng rãi. Xăng, vào thời điểm đó là sản phẩm phụ của quá trình trưng cất dầu thành dầu hỏa, không có nhu cầu đáng kể. Được sử dụng để điều trị cháy giận hoặc làm dung môi để làm sạch vết dầu mỡ trên vải. Trên thực tế, xăng quá rẻ nên nhiều công ty dầu khí chỉ đơn giản là đổ sông đổ bể. 7. Năng lượng của một thùng dầu. Một thùng dầu, khoảng 159 lít, chứa một lượng năng lượng khổng lồ, đó là 6.12 gigajoule hay 1.7 kWh. Nó tương đương với khoảng 20.000 giờ làm việc. 100 người phải làm việc cả tháng trong 7 giờ một ngày không nghỉ, ví dụ như thu hoạch, để tiêu hao lượng năng lượng chứa trong một thùng dầu. 8. Công ty dầu mỏ lớn nhất thế giới. Công ty sản xuất dầu lớn nhất là Saudi Aramco, thuộc sở hữu hoàn toàn của nhà nước Ả Rập Xê Út. Giá trị thị trường của Saudi Aramco được ước tính đạt 2.000 tỷ đô la Mỹ, do đó đây là công ty có giá trị lớn thứ hai trên thế giới vào năm 2021 sau Apple. Đây cũng là một trong các công ty có doanh thu lớn nhất thế giới. Tổng sản lượng dầu thô của công ty trong năm 2013 là 3,4 tỷ thùng. Họ quản lý trên 100 mỏ dầu khí tại Ả Rập Xê Út. Saudi Aramco khai thác mỏ dầu trên bờ lớn nhất thế giới là Ghawar và mỏ dầu trên biển lớn nhất thế giới là Safania. 9. Dầu mỏ có màu gì? Màu thông thường là đen, nhưng cũng có dầu xanh, đỏ, màu xanh da trời. Có dầu không màu, thực chất là khí ngưng tụ. Độ đặc phân biệt dầu nặng, chứa nhiều tạp chất không phải carbon. Một chất lỏng như vậy là dày đặc và không thuận tiện cho việc chiết xuất. Dầu nhẹ thích hợp để sản xuất dầu hỏa và xăng. 10. Số dầu mỏ đã được đốt cháy. Trong toàn bộ thời gian của kỷ nguyên dầu mỏ hiện nay, chủ yếu là trong 70 năm qua, khoảng 950 tỷ thùng dầu, một thùng khoảng 159 lít, đã được đốt cháy trên thế giới. Hiện nay, khoảng 30 tỷ thùng dầu được đốt trên toàn thế giới mỗi năm, khoảng 80 triệu thùng mỗi ngày. Người ta ước tính dự trữ dầu thế giới khoảng 1,7 đến 1,8 nghìn tỷ thùng. 11. Mỏ dầu đầu tiên trên thế giới. Mỏ dầu đầu tiên trên thế giới được biết đến là mỏ dầu Edwin Drake ở Titusville, Pennsylvania, Hoa Kỳ. Ngày 27 tháng 8 năm 1859, Edwin Drake, một nhân viên của Seneca Oil Company,
đã khoan một giếng dầu sâu xuống đất và đã thành công khi khai thác được dầu mỏ từ tầng đất. Sự kiện này được coi là bước đầu tiên trong việc phát hiện và khai thác dầu mỏ thương mại. Khi đó, dầu mỏ chỉ được sử dụng như là một nguồn năng lượng phụ trợ và không ai ngờ rằng nó sẽ trở thành một nguồn năng lượng quan trọng và có ảnh hưởng sâu rộng đến nền kinh tế toàn cầu trong tương lai. Mỏ dầu Edwin Rake được coi là bắt đầu cho ngành công nghiệp dầu mỏ trên thế giới. 12. Quốc gia có trữ lượng dầu mỏ lớn nhất thế giới. Một trong những quốc gia gặp khó khăn nhất trên thế giới, Venezuela nhưng lại là quốc gia có trữ lượng dầu lớn nhất thế giới, được xác định ở mức hơn 300 tỷ thùng. Tuy nhiên, các biện pháp trừng phạt và một số vấn đề khác khiến nước này không tận dụng được tối đa nguồn dầu mỏ giàu có của mình. Sau một thời kỳ hưng thịnh vào những năm 1990 và đầu những năm 2000, đợt sụt giảm giá dầu đầu tiên của thiên niên kỷ mới đã làm tê liệt nền kinh tế Venezuela. Trước khi nước này có cơ hội phục hồi, đã giáng đòn trừng phạt làm giảm sản lượng. Vào năm 2022, Venezuela sản xuất trung bình là 600.000 đến 700.000 thùng ngày, trong khi xuất khẩu trung bình hơn 600.000 thùng ngày. 13. Tổ chức dầu mỏ lớn nhất thế giới. Các nước xuất khẩu dầu mỏ thế giới, OPEC là tổ chức đảm bảo thu nhập ổn định cho các quốc gia thành viên và đảm bảo nguồn cung dầu mỏ cho các khách hàng. OPEC là tổ chức đa chính phủ được thành lập bởi các nước Iran, Iraq, Kuwait, Ả Rập Xê Út và Venezuela trong hội nghị tại Baghdad từ ngày 14 tháng 9 năm 1960. Trong 5 năm đầu tiên, trụ sở của OPEC đặt ở Geneva, Thụy Sĩ, sau đấy chuyển về Viên, Áo từ tháng 9 năm 1965. Các nước thành viên OPEC khai thác vào khoảng 40% tổng sản lượng dầu lửa thế giới và nắm giữ khoảng 75% trữ lượng dầu thế giới. Trên đây là 13 sự thật thú vị về dầu mỏ, giúp bạn hiểu hơn về cái gọi là vàng đen. Hãy đăng ký kênh để biết thêm nhiều thông tin thú vị và đừng quên cho mình một like khi thấy video hữu ích nhé. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn.